không có chứng minh nhân dân có đi máy bay được không? Đối với một chuyến bay nội địa, dù là đi bất cứ đâu thì chứng minh nhân dân là một loại giấy tờ bắt buộc bạn phải có để làm thủ tục tại sân bay. Tuy nhiên, nếu vì lý do nào đó mà bạn làm mất hoặc chứng minh nhân dân bị hỏng, bị mờ, bị quá hạn, không có nghĩa rằng bạn sẽ không thể thực hiện được chuyến bay nữa. Có rất nhiều loại giấy tờ có thể thay thế chứng minh thư để làm thủ tục bay như hộ chiếu, bằng lái xe mô tô, ô tô, thẻ đảng viên, thẻ đại biểu quốc hội, thẻ nhà báo, thẻ nhận dạng của các hãng hàng không Việt Nam, giấy chứng minh của các lực lượng vũ trang, thẻ kiểm soát an ninh hàng không, giấy chứng nhận nhân thân có xác nhận của công an địa phương. Tuy nhiên, các loại giấy tờ có thể thay thế chứng minh nhân dân để đi máy bay trên chỉ áp dụng đối với các trường hợp khách hàng là người lớn có quốc tịch Việt Nam, khách hàng thực hiện các chuyến bay nội địa trong nước. Các bạn có thắc mắc gì thì hãy để lại phần comment nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video sau.